Mình mới hỏi một cái người ở cái chợ đó là chú ơi, cho con hỏi là ở đây là có bán cái lá cờ Việt Nam không? Rồi ông nó mang cái cờ ra, nhưng mà mình nhìn cái cờ đó mình thấy mình ngơ ngác, vì cái này đâu phải là cái cờ Việt Nam mà mình biết đâu. Thì mình cứ nói là ủa cái này là đâu phải cờ Việt Nam đâu. Và về sau này mình biết cái lá cờ mà chú đó đưa ra đó là cái cờ vàng ba sọc đỏ của Việt Nam Cộng Hòa đó, thì lúc đó mình mới hết hồn. Oh my goodness, oh my god. Má, đúng là chưa bị quýnh, đúng là chưa bị, cái lúc đó mà chưa bị quýnh là may lắm. Chào mọi người, đầu tiên thì Linh rất là cảm ơn là mọi người đã theo dõi cũng như là bình luận trong video của Linh về ngày 30 tháng 4. Và để mọi người hiểu hơn về trải nghiệm của các du học sinh thì ngày hôm nay mình phỏng vấn thêm một bạn du học sinh nữa tên là Khoa Lê. Mình chỉ mới trò chuyện với Khoa trong thời gian gần đây, và sau khi xem video 30 tháng 4 của mình thì Khoa cũng nói rằng là Khoa cũng trải qua một chuyện tương tự như vậy. Nên là mọi người hãy xem phần phỏng vấn của mình với Khoa và cho mình biết là mọi người nghĩ gì nhé. Okay, thank you for joining this interview. First, can you please introduce yourself? Thôi, chắc nói tiếng Việt đi hả? Ok, mình tên là Khoa Lê, mình hiện tại là 26 tuổi. Hiện giờ mình đang làm trong một phòng lab ở San Diego, California. Cái lúc mà mình học năm lớp 10 ở Việt Nam á, thì mình tình cờ mình biết về một cái chương trình Cultural Exchange, du học sinh ở Việt Nam mà sẽ đi qua bên này, được một cái gia đình người Mỹ trắng họ nhận nuôi trong vòng 1 năm. Trong cái năm mình ở tiểu bang Arkansas đó, trên trường high school có một event giới thiệu về cái đất nước của mình. Để mà làm cho cái project mà giới thiệu đất nước của mình á, thì mình cần phải kiếm một cái lá cờ Việt Nam. Mình biết là ở gần cái thành phố chỗ mình ở thì có một cái cộng đồng Việt Nam nhỏ xíu, thì mình có đến cái chợ Việt Nam ở đó. Mình mới hỏi một cái người ở cái chợ đó là chú ơi, cho con hỏi là ở đây là có bán cái lá cờ Việt Nam không? Ông nó nói là có. Rồi ông nó mang cái cờ ra, nhưng mà mình nhìn cái cờ đó mình thấy mình ngơ ngác, vì cái này đâu phải là cái cờ Việt Nam mà mình biết đâu. Thì mình cứ nói là ủa cái này là đâu phải cờ Việt Nam đâu. Ông nói ủa cái này cờ Việt Nam mà. Cái chú đó nói giữa chừng cái câu đó, mình tự nhiên mình thấy ông biến sắc mặt liền. Ông đi vô trong, ông đi vô trong, ông thấy ông nói chuyện với ai đó, rồi mình cũng đứng ngơ ngác. Ủa tự nhiên sao có chuyện gì vậy? Mình đã làm gì vậy? Mình đã làm cái gì vậy? Xong rồi chú đó đi ra nói giờ tôi biết là cháu muốn nói cái gì á, nhưng mà xin lỗi là ở đây không có bán cái lá cờ Việt Nam đó, thì cháu thông cảm cho. Là lúc đó mình thật sự mình không có hiểu cái sự nghiêm trọng của vấn đề, mà mình cũng không biết là mình đã là mess up như thế nào. Cho đến khi và về sau này mình biết cái lá cờ mà chú đó đưa ra, cái cờ vàng ba sọc đỏ của nước Việt Nam Cộng Hòa đó, thì lúc đó mình mới hết hồn. Oh my goodness, oh my god. Má, đúng là chưa bị quýnh, đúng là chưa bị, cái lúc đó mà chưa bị quýnh là may lắm. Là may lắm rồi đó. Chưa ăn Rất vả mà. đó là thần kỳ rồi đó. Lúc đó mình biết là oh my god, It's a dumb way to die. đồng rồi mình cũng làm cái project đó, thì mình thành ra là mình mới tự mình lên trên Google mình search cái lá cờ thôi. Nhưng mà thì mình lại tình cờ mình lại thấy cái lá cờ mà cái chú đó đưa cho mình, cái lá cờ của Việt Nam Cộng Hòa. Rồi mình mới bấm vô mình coi cái lá cờ đó là cái gì, và mình đọc được những cái thông tin mà của những người bên này mà họ viết về lịch sử Việt Nam Cộng Hòa hồi xưa, và họ chỉ trích cái chế độ ở Việt Nam bây giờ. Vì mình rất là bị ngạc nhiên và mình bị sốc, vì những cái này là mình chưa bao giờ mình nghĩ là có những người mà họ có cái nhìn như vậy về nước Việt Nam. Và sau đó là cỡ tầm 2 năm thì mình thăm những người họ hàng bên đó, những người họ hàng xa thôi mà họ rất là tử tế, rất là tốt, mà giống như coi mình như con cái trong nhà. Và họ cũng có kể cho mình nghe những cái chuyện hồi xưa mà họ biết, không có như những cái gì mình đọc trên mạng. Thì những người bà con của mình thì họ nói rất là hòa nhã thôi. Những cái chuyện trên mạng thì mình có thể nghi ngờ là người ta nói xạo này nọ với mình, Bịa đặt, nhưng mà đúng khi không? bịa đặt, những cái chuyện bịa đặt đúng như để bôi xấu vậy đó. Nhưng mà khi mà mình nghe những cái chuyện những cái câu chuyện tương tự từ những cái người mà thân của mình á, thì cái khả năng mà nó là bịa đặt thì nó xuống còn rất là nhỏ thôi. Thì từ đó là mình bắt đầu mình đặt ra những cái nghi ngờ về những cái mà mình đã biết ở nhà.
Khoa có nhớ là họ viết cái gì mà khiến Khoa rất là ấn tượng không? Đại khái là chửi thề nhiều lắm. Chửi thề. Những cái mà họ chửi bậy, chửi thề mà nó rất là tục tĩu, mà nó chửi rất là nặng nề, mà giống như là gọi là đào mã người ta lên hay gì, những cái mà mình thực sự mình không có muốn, và đến bây giờ mình vẫn còn thấy mà mình không có muốn nhắc lại ở đây. Cái thời điểm đó và mình cảm thấy rất là sốc. Cái ấn tượng đầu tiên mình là những người này là họ rất là vô văn hóa, mình phải dụ nó đầy cái sự hàng học ở trong đó. Bây giờ thì mình không có bị sốc như vậy, cái cảm giác của mình thông cảm với người ta. Tối đó đi ngủ thì mình nghĩ lại thì mình thấy tại sao mà ở Việt Nam không có ai nói cho mình về đến những chuyện này hết. Trên trường ở nhà không nói đá đành, mà trên trường cũng không thấy đá động, là coi như là miêu tả về cái ngày 30 tháng 4 đó như một cái trang sử hào hùng. Nhưng mà khi mà mình nói chuyện với lại những người thân của mình bên này, ông bà giờ cậu gì bên này, mình thấy một cái khía cạnh khác. Họ mất nước, mất nhà, phải bỏ quê hương mà đi phiêu bạt, phải là coi như là vượt biển, mà không, nhiều khi là chết mất xác lúc nào không hay. Mà học mình nhớ lúc đó cái câu hỏi tại sao mà người ta phải mà đánh liều cả tính mạng của mình để ra đi như vậy. Đó là cái câu hỏi. Sau khi nghe chuyện của họ hàng Khoa thì Khoa có cái encounter nào với một cái người Việt Nam Cộng Hòa khác chưa? Lúc mà cái thời điểm mà mình lên Spokane mà mình thăm họ hàng ở bên đó, thì có gặp hai vợ chồng lớn tuổi, hỏi là mới qua hả? Mình nói dạ con mới qua. Rồi họ hỏi mình đó là từ đâu qua, thì nói dạng từ Sài Gòn. Họ nghe mình nói mình đi du học về, xong rồi hỏi lại một câu con cán bộ hả? Mình nghe mình cũng dạ đâu có đâu. Rồi họ kiểu cũng ok, xong rồi họ nhìn mình, họ đi. Mà lúc đó mình cũng không có hiểu là họ nói vậy nghĩa là gì, cho đến sau này mà mình biết là họ nói họ nghĩ là chắc là mình là con cháu cha đó, thì họ mới nói vậy. Trong những cái bạn mình mà đi du học thì có rất là nhiều người rất là tài giỏi, rất là học hành giỏi, tính tình tốt, mà sinh hoạt này là sống cuộc sống rất là tận kiệm chứ không có tiêu xài hoang phí gì hết. Thì và bây giờ bản thân mình cũng là một cái người mà du học sinh, mà mình biết chắc là bản thân mình là không có phải là cái người như vậy, thì mình rất là ghét. Một cái bước ngoặt thứ ba của mình là khi mà mình học hai lớp, một lớp là về philosophy of ethics với một lớp là về cấu trúc chính quyền Mỹ, thì mình mới expose, là mình mới biết về những cái gọi là những cái chủ thuyết về đạo đức, những cái chủ thuyết chính trị, quan hệ giữa con người với chính quyền, quan hệ với con người với đất nước, khái niệm như dân chủ giống như là bầu cử, tam quyền phân lập, hay là nhân quyền, tự do ngôn luận, tự do hội họp. So sánh lại những cái mà mình biết ở Việt Nam thì mình thấy được cái sự khác biệt nó giữa hai cái đất nước nó là như thế nào, và đồng thời nó cũng kích thích cái trí tò mò mình bắt đầu mình cũng lại bắt đầu quay lại tìm hiểu chế độ Việt Nam Cộng Hòa hồi xưa nó đã từng như thế nào. Linh đọc rất là nhiều comment và Linh trong cái video 30 tháng 4 của Linh và Linh luôn cảm thấy rằng là họ cứ luôn luôn phải đặt mình ở hai đầu của cái political spectrum á, phải là tả hoặc là hữu, nó phải là đỏ hoặc là vàng. Linh cảm thấy là có nhất thiết phải như vậy không? Linh cảm thấy là thế hệ trẻ tụi mình á, mình có đầu óc riêng, mình có chính kiến riêng, mình có quyền, có suy nghĩ riêng và đưa ra những cái kết luận, cái hệ giá trị, cái hệ tư tưởng, những cái nguyên tắc sống riêng biệt chứ. Yeah, đúng, yeah, that's right. Cái giới trẻ, tôi dùng cái giới trẻ của mình, nhất là những cái người mà đi du học như tụi mình đó, là mình tiếp thu hai cái luồng quan điểm khác nhau, một cái ở nhà và một cái là ở những cái người Việt ở phía bên này. Và có thể một số người đó là họ muốn đi một cái con đường khác, họ không có muốn đi vô cái lối mòn của phía bên nào hết. Mà cái việc mà mình nhìn nhận sự thật một cách đầy đủ như vậy thì nó cũng không có nghĩa là mình phủi sạch công lao của những người đi trước, vì mình đâu có bao giờ nói là mình phủi sạch công lao, mà cũng đâu có phải là mình coi người ta như kẻ thù, có nghĩa là mình thừa nhận công lao của những người đã là bỏ xương máu ra để mà chiến đấu cho cái lý tưởng của họ. Mình vừa công nhận hy sinh của người lính miền Bắc và những cái sự mà đau khổ hy sinh của những người miền Nam mà đã chiến đấu cho Việt Nam Cộng Hòa, cũng như là đã bỏ xứ ra đi. Cả hai phía cũng đều là người Việt và cũng đều tin rằng mình đúng, và họ đều đã phải hy sinh, đánh đổi để tính mạng để chứng minh cho cái lý tưởng của họ. Thì mình nghĩ
cái việc mà mình thừa nhận cái điều đó không có gì là sai trái, và cũng không có gì gọi là là phản chủ, hay là thiếu tôn trọng, hay là phủi sạch công lao của những người đi trước hết. Linh chỉ muốn nói rằng là I'm not red or yellow. Hashtag not red or yellow. We need a hashtag not red or yellow. I can think for myself. Okay. Giống như là cái kiểu mình Linh mô tả là không not red or yellow, thì mình cũng không có cảm thấy là mình thuộc về Việt Nam, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam hay là Việt Nam Cộng hòa. Mình cảm thấy cảm giác nó rất là lạc lõng, và mình muốn là cái khái niệm về dân tộc Việt Nam, về đất nước Việt Nam của riêng mình mà nó không có hoàn toàn mà thuộc về phía bên nào hết. Một cái mà mình thấy là mỗi khi trên mạng xã hội mà ví dụ như là một cái phe ở bên Việt Nam với lại cái phe người ở bên này á, mà đụng nhau á, là thể nào là cũng có chửi bới tùm lum tà la. Bên thì chửi là cái đám ở Việt Nam là mấy đứa trẻ trâu, rồi bên này chửi này là cái ông gì mình dùng lại cái từ là bao que đu kè, dùng lại từ đó nha, quote unquote. Thì mình thật sự mình thấy cái đó mình rất là ngán mặt. Ví dụ như cái người phe cộng sản mà họ nhất định mà họ muốn chứng minh là họ đúng bằng mọi giá thì họ sẽ coi như là phủi sạch hết phe kia, và ngược lại cái phe Cộng hòa cũng sẽ phủi sạch hết những gì mà tích cực mà đảng Cộng sản họ làm, vì cái đó là cái dạng tư duy là địch ta đó, us against them. Đối với mình thì cái tư duy đó nó không có cái giúp ích gì trong cái việc mà mình đi đến một cái chỗ hòa giải hết, vì khi mà đã coi bên kia là kẻ địch thì làm sao mà hòa giải. Bây giờ mình đặt ra một cái ví dụ là một người cựu binh Việt Nam Cộng hòa gặp gỡ với lại một thanh niên mà ở Việt Nam mà coi như là sống trong cái môi trường giáo dục Việt Nam đó. Điều cái mà mình muốn thấy là ví dụ hai người đó thử mình lắng nghe, mình thử đặt mình vô cái hoàn cảnh của người khác. Thì một cái mà mình nhận thấy ở cả Mỹ với Việt Nam đó là thiếu một cái sự là lắng nghe giữa hai phía, vì ai cũng tranh nhau nói, ai cũng muốn là chứng minh mình đúng, và không có ai mà chịu mà lắng nghe là coi phía bên kia họ nghĩ gì và tại sao họ lại có những cái quan điểm như vậy. Thì ông cậu mình có lần nói với mình một câu mà mình nhớ hoài luôn, là ở trên đời này người mà muốn nói thì nhiều nhưng mà lại ít người biết lắng nghe người khác. Cái khả năng mà mình listening nó cũng là một cái kỹ năng mà mình phải rèn luyện, nhưng mà cái kỹ năng đó lại rất là quan trọng nếu như mà mình muốn có một đối thoại mà nó nghiêm túc, mà nó hòa nhã với lại một người mà bất đồng chính kiến của mình.